Việc thay đổi sự hoàn hảo đã trở thành tiêu chuẩn trong thế giới ngày nay, nơi mà sự bất mãn, kiệt sức, trầm cảm và lo lắng kinh niên ngự trị tối cao. Chúng ta đã đặt mình vào những tiêu chuẩn phi thực tế và theo đuổi một cách khắt khe một lý tưởng không thể đạt được. Các quảng cáo cho chúng ta thấy những bức ảnh chụp những người đẹp trai đang thưởng thức đồ uống yêu thích của họ, nhảy múa giữa đám đông những người mẫu thời trang với khuôn mặt luôn tươi cười. Hình ảnh kiên quyết về hạnh phúc hoàn hảo này hét vào mặt chúng ta, đời bạn nên như thế này. Và vì vậy, chúng ta cố gắng bắt chước sự cao cả của một lý tưởng sống. Chúng ta dành nhiều cố gắng để điều chỉnh bản thân, cuộc sống và môi trường của mình, sau đó làm tràn ngập các phương tiện truyền thông xã hội bằng hình ảnh và video để cho thế giới thấy sự tinh tế trong cuộc sống của chúng ta. Sự hoàn hảo là những gì chúng ta cần đạt được, một khuôn mặt cân xứng hoàn hảo, một cơ thể hoàn hảo như tạc tượng, mái tóc, làn da, đường nét khuôn hàm hoàn hảo, ngôi nhà, bạn bè, gia đình, đối tác, con gái, những kỳ nghỉ, hay tóm lại là một sự tồn tại không có sai lầm. Nhưng điều này không chỉ là không thể và mệt mỏi để theo đuổi, mà nó còn không tự nhiên khi liên hệ đến thế giới quan của người Nhật về Abisabi. Abisabi bác bỏ việc theo đuổi sự hoàn hảo và chấp nhận thực tế của sự không hoàn hảo. Triết lý đằng sau Abisabi có thể giúp chúng ta thoát khỏi guồng quay của việc theo đuổi một cuộc sống lý tưởng và dạy chúng ta trân trọng sự tồn tại như nó vốn có, hoàn toàn không hoàn hảo. Các tầng lớp thống trị Nhật Bản thế kỷ 15 thích phô trương sự giàu có của họ và uống trà từ những chiếc cốc Trung Quốc có chi tiết tinh xảo, tốt nhất là vào lúc trăng tròn. Tuy nhiên, thiền sư Murata Hu đã tìm cách thay đổi buổi lễ từ một buổi lễ tôn vinh sự giàu có thành một sự kiện trang trọng hơn bằng cách sử dụng những hàng hóa đơn giản do Nhật Bản sản xuất. Những người kế tục Hu đã biến đổi trà đạo hơn nữa bằng cách đơn giản hóa các nghi thức và vật liệu được sử dụng, thêm các yếu tố tự nhiên và chấp nhận bản chất vô thường của sự tồn tại. Ví dụ, thay vì những chiếc cốc gốm trang trí đắt tiền, họ sử dụng những chiếc cốc đơn giản, kiểu cũ, và thay vì uống rượu vào lúc trăng tròn, nó trở thành phong tục uống rượu khi trăng khuyết hoặc trăng nhiều mây. Trà đạo trở thành một sự tôn vinh cho sự đơn giản, vô thường và không hoàn hảo. Và nó được coi là một ví dụ lịch sử nổi bật của Abisabi. Chúng ta cũng có thể thấy các yếu tố Phật giáo ở cốt lõi của Abisabi, cụ thể là cái gọi là 3 dấu hiệu của sự tồn tại, vô thường, khổ và tánh không. Nhiều người sẽ đồng ý rằng không thể đạt được một định nghĩa rõ ràng về Abisabi. Ý nghĩa của từ Abi và Sabi đã thay đổi theo thời gian. Ngày nay, Abi dùng để chỉ những thứ đơn giản, nhưng nhiều hơn ở dạng cơ bản, thô ráp, không hoàn hảo, không đối xứng, như chúng ta thấy trong tự nhiên. Sabi dùng để chỉ những thứ bị thời gian tác động, có dấu hiệu mục nát hoặc hư hỏng. Vâng, có một triết lý đằng sau nó, nhưng bản thân Abisabi không phải là triết lý. Có lẽ, tốt nhất chúng ta có thể mô tả nó như là một trải nghiệm, một cuộc gặp gỡ sáng suốt với bản chất tạm thời, không hoàn hảo của sự tồn tại. Theo đuổi sự hoàn hảo cũng giống như theo đuổi một giấc mơ không thể. Chúng ta đang theo đuổi một ảo tưởng về sự toàn vẹn, về một trạng thái tối thượng, mà cuối cùng chúng ta không thể đạt được. Một số người coi sự hoàn hảo là một trải nghiệm chủ quan, vì tiêu chuẩn của sự hoàn hảo là khá thấp đối với một số người. Họ sẽ coi là hoàn hảo những gì người khác cho là thiếu sót, nhưng đây là vấn đề. Những gì người khác cho là thiếu sót không thể hoàn hảo, sẽ không có bất kỳ sai sót nào để phát hiện nếu có. Plato lập luận rằng sự hoàn hảo không thể tồn tại bên ngoài lĩnh vực tư tưởng. Một lý tưởng chỉ có thể tồn tại trong tâm trí của chúng ta, và phần còn lại chỉ là một bản sao. Thêm vào đó là bản chất tạm thời của vũ trụ và số phận không thể tránh khỏi có một sự bắt chước gần như hoàn hảo đối mặt với chúng ta. Nó cuối cùng sẽ sụp đổ. Một người phối ngẫu trông gần như hoàn hảo, cô ấy sẽ sớm trở thành nạn nhân của tuổi già. Một cơ thể gần như hoàn hảo, nó sẽ nhanh chóng phân rã. Chúng ta càng cố gắng hoàn thiện một thứ gì đó, thì nó càng trở nên cứng nhắc và mong manh, giống như một hạt cát rơi vào trong nước hoàn toàn tĩnh lặng bị hủy hoại, hay như Lão Tử đã nói, mang một chiếc cốc rỗng dễ dàng hơn một chiếc cốc đầy ắp. Dao càng sắc càng dễ cùng, càng sở hữu nhiều của cải thì càng khó bảo vệ. Lão Tử, Đạo Đức Kinh. Nếu bạn giữ phòng khách của mình trong tình trạng ngăn nắp gần như hoàn hảo, thì chỉ một chút bụi cũng đủ làm hỏng nó. Nếu bạn kiễng chân lên để sống một cuộc sống gần như hoàn hảo, thì chỉ một cú hít nhỏ cũng đủ khiến bạn trượt chân, và do đó, theo đuổi sự hoàn hảo dường như là việc làm của một kẻ ngốc. Đó là một mục tiêu bất khả thi, vì chúng ta chỉ có thể đạt được thành tích tốt thứ hai, và rất khó và cuối cùng là không thể duy trì. Do đó, việc theo đuổi sự hoàn hảo thường làm chúng ta kiệt sức, chán nản, lo lắng và ghê tởm bản thân.
khi tự tạo cho mình gánh nặng với cảm giác thiếu thốn, không bao giờ là đủ và nỗi sợ mất đi sự bắt chước sự hoàn hảo mà chúng ta đã đạt được. Nó giống như cố gắng hết sức để giữ cho nước trong ao tĩnh lặng và trong vắt, mặc dù chúng ta không thể ngăn gió, mưa, động đất và các hiện tượng tự nhiên khác làm rung chuyển nó. Chúng ta, với tư cách là con người, không hoàn toàn tĩnh lặng như những cái ao trong vắt và sẽ không bao giờ như vậy. Hầu hết chúng ta giống như những cái ao nước đục ngầu, chịu sự thay đổi thất thường của tự nhiên, mưa gió của sự tồn tại và ngọn lửa của sự hủy diệt không thể tránh khỏi. Và với điều kiện thoáng qua, không hoàn hảo này, chúng ta cộng hưởng với phần còn lại của thế giới, không hoàn hảo. Không hoàn hảo là trạng thái tự nhiên. Bây giờ, đây có phải là một bi kịch, từ quan điểm của Abisabi? Không phải vậy, ngược lại, đó là vẻ đẹp của sự không hoàn hảo. Chấp nhận sự không hoàn hảo không có nghĩa là chúng ta không nên tự cải thiện bản thân là được, miễn là hợp lý và không có mục tiêu hoàn hảo. Nó cũng không có nghĩa là chúng ta làm cho mọi thứ trở nên lộn xộn. Ví dụ, chứng nghiện ma túy không hoàn toàn không hoàn hảo. Thay vào đó, nó là hậu quả của việc không thể chấp nhận những điều không hoàn hảo và nỗi đau của cuộc sống và là một phương pháp tuyệt vọng để trục xuất tất cả những yếu tố đau đớn ra khỏi trạng thái cảm xúc của một người. Có thể nói rằng những người nghiện muốn trải nghiệm sự hoàn hảo, một trạng thái tinh thần không đau đớn, nhưng chính việc chống lại những mặt tối của cuộc sống đã ngăn cản chúng ta trải nghiệm Abisabi. Theo thuật ngữ Phật giáo, sự phản kháng này dẫn đến sự không hài lòng, hay dukkha, vì chúng ta từ chối đối mặt với thực tế rằng cuộc sống vốn dĩ không hoàn hảo và không có gì chúng ta bám víu vào vẫn như cũ. Do đó, mong muốn hoàn hảo là một hình thức của sự bám víu. Chúng ta bám víu vào một ý tưởng hoặc tầm nhìn vĩ đại về cách mọi thứ phải như thế nào, và sự bám chấp nằm ở gốc rễ của đau khổ. Chỉ bằng cách để những tưởng tượng về sự hoàn hảo này tan biến, chúng ta mới có thể giải thoát mình khỏi sự tra tấn của chúng. Sự tồn tại không có tiêu chuẩn, không có hòn đá, cái cây hay ngọn núi nào phải đáp ứng những yêu cầu cụ thể. Thiên nhiên chỉ đơn giản mang những biểu hiện này vào thế giới trước khi chúng khô héo và biến mất. Abisabi là trải nghiệm về sự vật như thế nào, chứ không phải chúng nên như thế nào. Trong tình trạng nhất thời, không hoàn hảo của chúng, Digen, người sáng lập trường phái Sti của Thiền Tông đã nói người ta phải nhận thức sâu sắc về sự vô thường của thế giới, lão hóa, bớt đối xứng, công vinh, hư hỏng, suy tàn, chết chóc. Hãy đón nhận chúng như một phần nội tại của tự nhiên, và bạn có thể bắt đầu nhìn thấy vẻ đẹp trong chúng, giống như hoàng đế khắc kỷ Marcus Aurelius đã làm. Ông mô tả khoảnh khắc Abisabi của mình như sau: chúng ta nên nhớ rằng ngay cả sự vô tình của thiên nhiên cũng có sức quyến rũ riêng, sức hấp dẫn riêng của nó. Cách những ổ bánh mì mở toang trên đầu trong lò nướng, những đường vân chỉ là sản phẩm phụ của quá trình nướng, nhưng bằng cách nào đó vẫn làm hài lòng. Chúng khơi dậy cảm giác thèm ăn của chúng ta mà chúng ta không biết tại sao, hay những quả sung chín bắt đầu bung ra như thế nào, và những cây ô liu sắp rụng. Bóng tối của sự mục nát mang đến cho chúng một vẻ đẹp kỳ lạ. Marcus Aurelius suy tưởng các sinh vật sống được cho là già đi, mọi thứ được tạo ra đều phải phá vỡ. Đây là trật tự tự nhiên của mọi thứ. Chúng ta có thể tự hỏi mình một cách trớ trêu, có điều gì hoàn hảo hơn so với sự bộc lộ không hoàn hảo một cách nhất quán của tự nhiên không? Trong cuốn sách Abisabi, trí tuệ Nhật Bản cho một cuộc sống hoàn hảo không hoàn hảo, tác giả Beck Kempton giải thích lịch sử và triết lý đằng sau Abisabi và đưa ra các giải pháp thiết thực để thoát khỏi sự theo đuổi sự hoàn hảo và chấp nhận sự không hoàn hảo. Một trong những giải pháp này liên quan đến việc thiết lập môi trường sống của chúng ta theo một cách hoàn toàn không hoàn hảo. Ví dụ, Abisabi đề cao sự đơn giản, nhưng khác với các hình thức phổ biến của chủ nghĩa tối giản, thường hướng tới sự đối xứng, ngăn nắp và độ nội thất đắt tiền. Sự tối giản của Abisabi nằm ở sự bất đối xứng, không gọn gàng quá mức và không thay thế một chiếc ghế dài cũ bằng một chiếc ghế sofa thiết kế đơn giản chỉ vì nó trông đẹp hơn. Thay vào đó, chúng ta kiểm kê những thứ chúng ta có, loại bỏ những thứ không cần, trân trọng những gì còn lại và chỉ mua thứ gì đó mới khi thực sự cần. Cuối cùng, chúng ta sẽ có một nội thất không quá hoàn hảo, có thể là đồ đạc bị hư hỏng, những chiếc ghế không khớp với trường kỷ, những vết nứt trên tường và bộ đồ ăn mà chúng ta đã mua ở một cửa hàng tiết kiệm. Hãy nói về sự không hoàn hảo đẹp đẽ. Chúng ta có thể tăng trải nghiệm Abisabi bằng cách mang thiên nhiên vào nhà của mình, có thể lấy quả thông và những mảnh gỗ từ rừng, vỏ sò từ bãi biển làm đồ trang trí để tạo cảm giác không hoàn hảo tự nhiên hơn. Kempton cũng dạy, hãy nhìn bản thân và nhìn nhau ở một khía cạnh khác. Không phải qua lăng kính của chủ nghĩa hoàn hảo tàn nhẫn,
mà với sự trân trọng những sai sót. Chúng ta không hoàn hảo, không nên như vậy. Mục tiêu của chúng ta cũng không phải là sự hoàn hảo, thay vào đó, tốt hơn hết là chúng ta nên chấp nhận con người của mình và tận hưởng mọi thứ như thế nào. Nói một cách đơn giản, Wabi-sabi cho phép bạn được là chính mình. Nó khuyến khích bạn cố gắng hết sức nhưng không khiến bản thân chán nản khi theo đuổi mục tiêu hoàn hảo không thể đạt được. Nó nhẹ nhàng thúc đẩy bạn thư giãn, sống chậm lại và tận hưởng cuộc sống. Và nó cho bạn thấy rằng vẻ đẹp có thể được tìm thấy ở những nơi khó có thể xảy ra nhất, khiến mỗi ngày trở thành một ô cửa đầy thú vị. Beth Campton, Wabi-sabi. Trí tuệ Nhật Bản trong một cuộc sống hoàn hảo không hoàn hảo. Một cách để thực hành chậm lại được gọi là tắm rừng, trong đó đi bộ xuyên rừng rất chậm, thay vì hướng đến mục tiêu, đi từ điểm A đến điểm B, chúng ta tập trung vào vẻ đẹp của thiên nhiên và mở lòng đón nhận khả năng chữa bệnh của nó. Dành thời gian hòa mình vào thiên nhiên đã được chứng minh là giúp giảm căng thẳng, lo lắng và phiền muộn. Nó giúp chúng ta tách khỏi xã hội công nghiệp hóa đầy phán xét và kỳ vọng, đồng thời kết nối lại với sự bao la của vũ trụ, chào đón chúng ta như chính con người chúng ta. Thiên nhiên là sự không hoàn hảo và hoạt động mà không cần phán xét, không vội vàng, không cố gắng trở nên hơn thế nữa. Trong tự nhiên, chúng ta không tìm thấy gì ngoài sự bất đối xứng, quanh co và mục nát. Thiên nhiên tạo ra, thiên nhiên hủy diệt, mọi thứ đang chuyển động, không có gì tồn tại lâu dài. Nếu chúng ta tình cờ nhìn thấy vẻ đẹp trong tất cả những điều này, chúng ta sẽ trải nghiệm Wabi-sabi. Nếu các bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.